Xin chào các bạn, chúng mình lại gặp nhau trong series làm slime trên kênh Slime Mixing. Hôm nay mình sẽ làm một loại slime từ những vật dụng rất quen thuộc với bạn gái, đó là những tuyết xoăn bóng. Vậy chúng mình cùng xem nguyên liệu gồm những gì nhé. Đầu tiên mình cần có keo dán giấy, xoăn bóng, dung dịch làm đông, một cái bát và một cái thìa. Chúng mình cùng bắt tay vào làm nhé. Đầu tiên mình sẽ đổ bột rán vào các bạn nhé. Keo dán đã chảy hết rồi các bạn nhé. Tiếp theo mình sẽ son vào nhé. Trông thật đẹp phải không các bạn? Và chúng ta khuấy đều. Nhìn rất là sặc sỡ. Sau đó mình cho dung dịch làm đông vào nhé. Các bạn đổ từ từ thôi, vừa đổ vừa khuấy. Mình khuấy đều tay trong khoảng 2-3 phút. Rất là ánh phải không các bạn? Thật đẹp phải không các bạn à? Thật ra mình làm rất là bóng, màu sắc rất là đẹp. Mình đã hoàn thành rồi đấy các bạn. Và bây giờ mình sẽ chơi các bạn xem nhé. Video của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình nhé. Đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ với bạn bè. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.